Chào các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong một chủ đề mới mà ai cũng quan tâm. Đó là xử lý các mối quan hệ trong cuộc sống. Làm thế nào để tránh những bất ổn trong các mối quan hệ? Bạn đã biết chưa? Là con người không thể không có các mối quan hệ. Đó là quan hệ gia đình, họ hàng cho đến hàng xóm, bạn bè, đồng nghiệp, đối tác. Bên cạnh các quan hệ tốt đẹp, hầu hết mọi người đều gặp trục trặc trong một số mối quan hệ. Biểu hiện phổ biến là bằng mặt nhưng không bằng lòng. Hậu quả là bạn phải tốn nhiều thời gian để giải quyết. Nhưng rồi chả đâu vào đâu. Bạn rơi vào tâm trạng buồn rầu, lo nghĩ rồi chán nản. Tệ hơn là còn có tình trạng quan hệ đã chuyển thành ân oán và thù hận. Ví dụ như mâu thuẫn với người thân trong gia đình, họ hàng, mâu thuẫn với hàng xóm, đồng nghiệp thì không phối hợp được, đối tác thì không hiểu nhau, dẫn đến uy tín của bạn bị sụt giảm. Vậy là bất ổn trong quan hệ đã đến với bạn rồi. Nếu không nhanh chóng giải quyết thì sẽ ngày càng tệ hại. Nếu bạn đang ở trường hợp trên thì chúc mừng bạn đã xem được video này. Đồng thời, video này cũng dành cho những ai muốn có được vốn sống chuẩn mực để tự tin bước vào cuộc đời với các mối quan hệ tốt đẹp. Nội dung video sẽ chia sẻ với bạn các ý chính sau đây. 1. Thấu triệt con người. 2. Kiểm soát quan hệ. 3. Triệt để nhân duyên. Chúng ta cùng bắt đầu theo dõi nhé. 1. Thấu triệt con người. Như một sự tự nhiên, rất nhiều người xuất phát từ cái tôi của bản thân để quan hệ với người khác. Bạn không biết người ta nghĩ gì về bạn. Nếu bạn ở trường hợp này thì hãy xác định rằng bất ổn trong quan hệ đến từ chính bạn. Trước hết bạn phải hiểu rõ mình. Bạn hãy suy ngẫm về chính mình trên những phương diện sau đây. Tính cách của mình thế nào? Ví dụ, cẩu thả, bừa bộn hay cẩn thận, chỉnh chu. Bạn hay có thói quen gì? Ví dụ, bạn thường xuyên cho tay vào túi quần khi nói chuyện với người khác. Hay bạn nhìn thẳng vào người nói chuyện và luôn có nụ cười trên môi? Hay bạn là người thường cắt ngang lời nói của người ta trong lúc trò chuyện? Hay bạn thường bình luận về thói xấu của người khác trong giao tiếp? Sở thích của bạn là gì? Ví dụ, bạn thích uống cà phê, bạn thích nghe nhạc không lời và không thích nghe nhạc rap. Bạn có nguyên tắc sống nào không? Ví dụ, bạn luôn đúng giờ trong các cuộc hẹn, hay bạn luôn rõ ràng trong ý nghĩ, lời nói và hành động. Khi bạn tự rà soát nghiêm túc về bản thân với tính cách, thói quen, sở thích, nguyên tắc sống thì sẽ nhận ra những ưu điểm và đặc biệt là hạn chế của mình rồi. Chính những hạn chế ấy sẽ tạo nên những ấn tượng không tốt về bạn từ phía người khác. Bạn không thể mong muốn quan hệ đó tốt hơn nếu như vẫn còn những hạn chế này. Khi con người có tính cách xấu, tham lam, ích kỷ, sân hận, ganh ghét, đố kỵ, thì người khác chỉ chơi với mình trong thời gian ngắn. Nếu là quan hệ sâu thì đó là sự lợi dụng nhau. Khi người ta biết tính cách của mình xấu, họ sẽ xa lánh mình. Vậy, chính bạn phải ấn định sửa chữa. Lên kế hoạch sửa từng lỗi mỗi ngày. Cuối ngày thì rà soát lại xem bạn đã sửa được gì thì duy trì cả tuần. Đó là cách đầu tiên với bạn nhằm tránh bất ổn trong quan hệ sẽ tiếp tục đến trong tương lai. Thưa các bạn, lâu nay ta sống hay đại khái và chủ quan và đơn giản nên khi giao tiếp với ai ta chỉ mong muốn đạt được cái mình cần mà không tìm hiểu xem phía bên kia họ nghĩ gì về mình. Vậy từ bây giờ, bạn cần nhớ là khi làm việc với bất kỳ một ai, bạn cần phải thấu triệt về họ cũng trên những phương diện như bạn đã thấu triệt chính mình. Hãy quan sát, lắng nghe họ để hiểu rõ họ càng nhiều càng tốt trên các phương diện. Tính cách của họ. Thói quen của họ. Sở thích của họ. Nguyên tắc sống của họ. Khi đã thấu triệt họ rồi thì bạn sẽ biết cách quan hệ với họ sao cho bản thân bạn luôn bình tâm. Đặc biệt bạn biết cách tránh các tình huống để nhược điểm của họ gây ra bất ổn cho mối quan hệ. Ví dụ, một đồng nghiệp có thói quen uống cà phê. Bạn sẽ mời họ ly cà phê trước khi bắt đầu vào việc sẽ là sự mở đầu suôn sẻ cho mối quan hệ của bạn. Điều quan trọng bạn cần phải nhớ, đó là phải luôn tôn trọng mọi mối quan hệ mình có trong cuộc đời.
kể cả những người kém hơn bạn và chẳng đem lại cho bạn lợi ích gì. Công thức rất đơn giản là kính trọng và tôn trọng. Kính trọng người hơn tuổi mình, tôn trọng người bằng tuổi và ít tuổi hơn mình. Mặt khác, khi một mối quan hệ đang được duy trì, hãy thường xuyên trao đổi với họ về kết quả mà hai người đang hợp tác hay có mối quan tâm chung. Ví dụ, bạn là cấp dưới được giao việc thì khi kết thúc công việc đều phải báo cáo cấp trên của bạn. Thành quả của thói quen này là sự tin tưởng của người khác đối với bạn. Điều này vô cùng quý giá. Điều cuối cùng, trong giao tiếp với người bên ngoài gia đình, thấu triệt con người sẽ giúp bạn xác định được ai là người bạn có thể chơi được. Bạn có thể ứng dụng quy tắc 3 lần. Ví dụ, ai đó quá 3 lần lỡ hẹn thì bạn không thể chơi được. 2. Kiểm soát quan hệ. Vừa rồi là những vốn sống về thấu triệt con người. Khái quát lại, bạn chỉ cần luyện quan sát và lắng nghe người khác để hiểu đúng về họ trên những phương diện: tính cách, thói quen, sở thích, nguyên tắc sống và nhiều hơn nữa nếu có thể. Khi đã hiểu họ rồi, giờ bạn hãy tìm hiểu đến việc kiểm soát quan hệ. Để tránh bất ổn trong các mối quan hệ, bạn cần phải kiểm soát quan hệ. Muốn vậy, trước hết, bạn sẽ phân chia các mối quan hệ đang có theo các nhóm sau. Bạn tri kỷ là những người thân thiết sẵn sàng có mặt khi ta hoạn nạn. Nhưng thời nay, ít người có bạn tri kỷ hoặc không có. Bạn tâm giao là những người tâm đầu ý hợp, có thể tâm sự, chia sẻ, biết bảo vệ điều riêng tư của nhau. Quan hệ làm ăn là những quan hệ trong công việc. Quan hệ gia đình là những người trong gia đình, họ hàng. Bạn xã giao là những người mới quen. Nhóm người này khi ta gặp họ vẫn chào hỏi nhưng tuyệt đối không đi xa hơn, không tâm sự, không làm ăn. Vì sao bạn cần phải phân chia các nhóm quan hệ? Câu trả lời là để bạn có cách hành xử khác nhau với mỗi nhóm. Khi ta không phân chia, chắc chắn bạn sẽ gặp bất ổn trong quan hệ. Điển hình như nhiều bạn đã nhầm giữa bạn tâm giao với bạn làm ăn. Tức là khi tâm sự, chia sẻ thì thấy hiểu nhau nên họ đã rủ những người bạn thân thiết cùng làm ăn. Rồi cả nể, không có nguyên tắc dẫn đến đổ vỡ quan hệ. Hay có những người nhầm lẫn giữa bạn tâm giao và bạn xã giao. Ví dụ, họ tâm sự với bạn xã giao như người thân thiết. Sau này, chính bạn xã giao đã đem chuyện của mình kể với người khác. Và bất ổn đã xảy ra. Phân chia các mối quan hệ rồi. Tiếp theo bạn sẽ làm gì? Đó là cần tôn trọng từng mối quan hệ. Cần trung thành với các mối quan hệ, bạn sẽ tránh được những chướng cản trong xã hội. Tiếp đó, bạn sẽ xây dựng nguyên tắc hành xử với từng nhóm quan hệ. Gợi ý giúp bạn nhé. Đó là chuẩn mực, rõ ràng, có trước có sau, tinh tế và uyển chuyển, đúng luật. Luật ở đây là không chỉ là luật pháp mà còn có luật lương tâm, luật nhân quả trong các mối quan hệ. Ví dụ, mức độ sâu sắc của mỗi mối quan hệ tới đâu, khi cần sẽ chia sẻ tới đâu. Từ đó bạn hành xử cho chuẩn mực, hay bạn làm xong việc gì báo cáo lại với người giao việc. Bạn sẽ là người có trước có sau. Hoặc khi cần gặp một người nhưng họ bận việc thì đừng cố ép xong việc của mình. Bạn hãy chọn thời điểm khác để đạt mục tiêu. Đó là bạn đã ứng dụng nguyên tắc tinh tế và uyển chuyển. Cần nhớ rằng, đích của bạn là không để lại ân oán trong quan hệ. Muốn không để lại hệ quả, bạn cần đối xử với mọi người bằng nhân tâm. 3. Triệt để nhân duyên. Rất nhiều người nghĩ rằng, càng có nhiều quan hệ thì càng tốt. Bởi vậy, danh bạ điện thoại của họ ngày càng dài thêm. Có những người xin được số điện thoại nhưng chẳng bao giờ gọi lại. Vì vậy, bạn đừng bao giờ nghĩ quan hệ theo số lượng. Mấu chốt ở chỗ, quan hệ nào đến với bạn là nhân duyên của bạn tại thời điểm đó. Cho nên, có những quan hệ xong việc rồi là xong và không gặp lại nữa. Do đó, khi hết duyên, bạn không luyến ái, không níu kéo, không đau khổ, không nuối tiếc vì tất cả chỉ là nhân duyên tại một thời điểm. Duyên lúc này là của mình, lúc khác thì không. Bạn cần xả bỏ tâm sở hữu.
Rồi quan hệ tiếp theo sẽ lại đến nếu đủ duyên phúc. Vì vậy, nếu nhân duyên chưa đến thì bạn đừng cố. Không được tính toán, không được ép duyên mà hãy tùy duyên. Quan trọng hơn như trên đã chia sẻ, mọi quan hệ không được để lại ân oán, nợ nần, bất kỳ một việc làm hay lời nói thì đều phải triệt để nhân duyên việc đó để không bị quay lại giải quyết hệ quả. Ví dụ, khi nói chuyện với ai xong thì nói là cuộc nói chuyện hôm nay kết thúc. Khi làm việc thì nói là đã xong việc giữa chúng ta. Ai hẹn gặp lại thì mình không hẹn gặp lại mà hãy nói là hôm nay kết thúc ở đây, có nhân duyên thì sẽ gặp lại. Khi trả nợ cho ai thì không nói là gửi tiền mà nói là trả tiền và chốt lại là hết nợ nhé. Đến đây, công việc mà chỉ có bạn làm được sẽ gồm 2 bước. Bước 1. Rà soát lại quan hệ của bạn. Bước 2. Bắt đầu ứng dụng các ý trên vào quan hệ của mình. Bước 1. Bạn cần dành thời gian để rà soát lại quan hệ của mình với các câu hỏi sau nhé. Cách sống của họ đối với mình thế nào? Bản thân mình đối xử với họ thế nào? Những quan hệ mình thường xuyên giao tiếp là người như thế nào? Có quan hệ nào đang lợi dụng nhau không? Có quan hệ nào mà mình đã gây ra ân oán không? Đã phân ra các mối quan hệ rõ ràng chưa? Đã có nguyên tắc cho từng mối quan hệ chưa? Bước 2. Bạn bắt đầu ứng dụng các ý trên vào các mối quan hệ của mình. Khi bạn tự trả lời các câu hỏi trên, bạn sẽ đánh giá đúng nhất thực trạng các quan hệ của mình như thế nào. Từ đó, bạn sẽ xây dựng kế hoạch để lập lại các mối quan hệ theo hướng tốt đẹp hơn và không để lại ân oán. Có những bạn khi rà soát lại, mới nhận ra là có một nhóm bạn chỉ khi nào đi ăn nhậu mới gọi điện cho mình. Còn lại khi mình gặp khó khăn thì chẳng thấy họ đâu. Vậy cần lập tức chuyển nhóm này từ tâm giao xuống xã giao. Khái quát lại, việc của bạn bây giờ là thấu triệt. Gồm thấu triệt bản thân và thấu triệt con người mà bạn thường xuyên quan hệ. Kiểm soát quan hệ. Trước hết là phân chia các nhóm quan hệ, sau đó là xây dựng nguyên tắc quan hệ cho từng nhóm. Bắt đầu ứng dụng theo nguyên tắc đó và triệt để nhân duyên nhằm không để lại ân oán hoặc để lại hệ quả mà bạn phải mất thời gian giải quyết. Chúc các bạn hạnh phúc trong các quan hệ của mình. Khi thấy kết quả thì đừng quên chia sẻ video này để giúp cho người khác cũng tốt lên như bạn. Hãy cho biết kết quả vào comment bên dưới và đăng ký kênh để được tiếp tục đón xem các video thiết thực trong cuộc sống.